Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với sự có ích của Nam. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm một chiếc bánh được yêu cầu khá là nhiều dạo gần đây, đòi như đòi nợ luôn á. Thế nên hôm nay thì mình sẽ trả nợ cho mọi người nha. Hôm nay thì chúng ta sẽ làm bánh papa roti phiên bản có lò nướng và không có lò nướng. Bên ngoài thì nó sẽ là một lớp bọc cà phê kiểu bánh quy giòn giòn ngon ngon ấy. Bên trong thì là bánh mì mềm rất là thơm. Chiếc bánh này đã quá nổi tiếng rồi, thế nên mọi người hãy cùng làm với tôi nha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cần chuẩn bị phần bánh mì trước. Đây là phần nguyên liệu của ngày hôm nay. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cho hết tất cả phần bột mì. Mình sẽ tạo ra 3 cái lỗ để mà cho hết 3 phần bột còn lại vô. Lý do là bởi vì chúng ta không nên cho muối với cả men vào trực tiếp với nhau. Kiểu tí nữa trộn lên thì không sao, cơ mà khi mà cho vào ấy, nếu mà cho muối trên men hoặc men trên muối thì men sẽ chết đấy. Cuối cùng thì chúng ta sẽ trộn đều cái phần bột này và mình sẽ tạo ra một cái lỗ ở giữa để mà chúng ta có thể đổ cái phần chất lỏng vào vô. Theo kinh nghiệm của mình thì khi mà mình cho một cái lỗ ở giữa và sau đó thì mình trộn với bột mì thì cảm giác nó trộn dễ hơn và nó cũng không bị cặn quá là nhiều, kiểu cái phần bột nó không bị đóng cục ấy, và chúng ta trộn thì cũng dễ dàng hơn rất là nhiều. Mọi người cũng có thể trộn bằng tay như thế này nha, mình thấy trộn bằng tay thì nó sẽ nhanh hơn á. Chúng ta sẽ trộn cho đến khi ra được một khối bột như thế này là xong. Giờ thì mình sẽ dây một chút bột mì, mọi người nhớ chỉ cho một chút thôi nha, bởi vì nếu chúng ta cho nhiều quá thì phần bột của chúng ta có khả năng sẽ bị khô ấy. Và sau đó thì mình sẽ nhồi bột mì. Về kỹ năng nhồi thì đơn giản lắm, mọi người cứ kéo giãn cái bột này ra, cảm giác như kiểu là chúng ta đang giặt quần áo ấy, thì như thế là xong rồi. Phần bột lúc đầu thì nó có thể hơi lợn cợn và kiểu nó hơi có những cái hạt to to một chút, cơ mà chúng ta cứ nhồi đi thì nó sẽ dần mịn hơn và cũng như là nó sẽ bớt dính tay hơn. Trong công thức bánh mì hôm nay của chúng ta thì chúng ta sẽ sử dụng khá là nhiều chất béo, từ kiểu lòng đỏ của trứng này, sữa này và cuối cùng là bơ. Không biết là mọi người đã coi cái show nhiệt độ, muối, chất béo và axit ở trên Netflix chưa? Còn hôm trước mình coi và mình thấy rất là hay luôn. Sau khi mà coi cái show đấy thì mình cũng đi tìm hiểu thêm tại sao khi mà chúng ta làm bánh mì thì có công thức ấy, thì họ dùng sữa, nhưng có công thức thì họ lại dùng nước, đúng không? Và câu trả lời cho sự khác biệt đó sẽ là chất béo. Khi mà chúng ta cho chất béo vào trong bánh mì như thế này thì nó sẽ tăng thêm độ mềm cũng như là tăng thêm hương vị. Cái điều này thì cũng khá là hiển nhiên nhỉ, kiểu như khi chúng ta ăn một cái bánh mì bơ đơn giản như kiểu là bánh mì Hoa Cúc ấy thì vị của nó sẽ khác biệt hoàn toàn so với cả một cái bánh mì lạt như kiểu là bánh mì Việt Nam ấy. Tất nhiên thì mỗi cái cũng sẽ có những điểm mạnh riêng, ví dụ như kiểu bánh mì Việt Nam nếu không có chất béo thì nó sẽ giòn hơn này và nó sẽ cảm giác như kiểu nó rỗng hơn, cơ mà bánh mì bơ thì nó sẽ mềm hơn và cái vị nó sẽ đậm đà hơn rất là nhiều ấy. Thế nên hôm nay khi mà mình làm một cái bánh mì bơ này thì mình sẽ chọn một cái bơ có hàm lượng chất béo rất là cao. Khi mà chọn bơ có những hàm lượng chất béo cao thì chúng ta sẽ có một cái hương vị cao hơn này, cũng như là cái hàm lượng nước bên trong bánh ấy nó sẽ ít hơn, thì sẽ khiến cho cái bánh của chúng ta nó kiểu ngon hơn ấy, kiểu vị nó sẽ được cô đặc hơn. Thế nên mọi người hãy cố gắng chọn một cái bơ nào mà kiểu vị nó ngon nhất có thể nha. Phần bơ này thì mình sẽ để mềm ở nhiệt độ phòng, sau đó thì mình mới trộn với khối bột lúc đầu. Khi mà mới trộn vào thì nó sẽ cảm giác trơn tuột và nó không nhồi được, cơ mà mọi người cứ tiếp tục nhồi đi thì khối bột của chúng ta sẽ dần dần dẻo dai lại như lúc đầu. Và chúng ta cứ tiếp tục nhồi bột như thế này cho đến khi nó ra được một cái khối mịn hơn. Cái lý do mà chúng ta phải cho bơ vào cái bước này sau khi mà chúng ta đã nhồi bột qua khá rồi là bởi vì nếu mà chúng ta cho bơ ngay từ lúc đầu thì những cái chất béo trong bơ ấy nó sẽ gây cản trở cho quá trình hình thành gluten. Những sợi gluten này thì vốn dĩ được hình thành khi mà chúng ta trộn bột mì với cả nước, cơ mà nếu có thêm chất béo vào ấy thì nó sẽ cản trở và làm cho cái sợi gluten của chúng ta bị yếu đi. Tuy nhiên nếu mà chúng ta cho bơ vào khi mà những sợi gluten đã hình thành được khá thì nó sẽ lại tăng thêm cái độ dẻo dai cũng như là tăng thêm hương vị cho cái bánh của chúng ta. Thế nên lúc này là hoàn hảo á. Chúng ta sẽ tiếp tục nhồi bột cho đến khi ra được một cái khối mịn như thế này, kiểu khi mà ấn vô thì nó sẽ đẩy lại ngay lập tức, và khi chúng ta sờ bằng ngón tay ấy thì nó sẽ không bị dính tay. Và một cái bài kiểm tra nữa là chúng ta có thể kéo giãn cái phần bột này ra, và nếu mà chúng ta kéo giãn cho đến khi thấy được xuyên thấu đằng sau và cái ấn nó qua mà không bị rách ấy, là như thế bột của chúng ta đã đạt rồi nha. Tiếp theo thì mình sẽ phết một lớp dầu ăn thật là mỏng trong cái ô của mình, và sau đó thì mình sẽ cho phần bột này vào, bọc một lớp màng thực phẩm để mà cho phần bột của chúng ta không bị khô, và ủ nó trong vòng 1 tiếng ở nhiệt độ phòng nha. Sau 1 tiếng thì bột của chúng ta đã nở ra gấp đôi hoặc là to đùng như thế này. Bây giờ công việc của chúng ta sẽ phải ép hết tất cả cái phần khí CO2 sinh ra sau khi mà men đã ăn đường ở cái bước lúc nãy. Trong lần ủ đầu tiên thì men sẽ ăn đường sinh ra khí CO2, nhưng mà cái bọt khí CO2 này nó sẽ rất to ấy, thế nên chúng ta sẽ phải nhồi nó qua một lần nữa để mà cho những cái bọt khí CO2 này nó được phân tán ra khắp cả cái phần bột của chúng ta. Thì tí nữa khi mà chúng ta ủ bột lần 2 ấy, thì những cái bọt khí CO2 nho nhỏ này nó sẽ tiếp tục nở ra một lần nữa và khiến cho bánh của chúng ta nở ra thêm á. Sau khi mà đã nhồi bột xong thì mình sẽ tiếp tục chia phần bột này ra làm 6 phần bằng nhau. Hôm nay thì mình sẽ chia nó ra mỗi cục tổng khoảng 70g ấy. Và sau khi mà chia xong thì mình sẽ nặn nó lại thành một hình tròn như thế này, nhìn nó sẽ xinh hơn. Phần bột sau khi mà nặn xong thì mình sẽ để nó trên một cái khay có lót một giấy nến để cho nó không bị khô. Và mọi người nhớ là phải bọc thực phẩm nha, để mà cho phần bột của chúng ta không bị tiếp xúc nhiều với không khí. Cho phần nhân ngày hôm nay thì mình sẽ dùng một cái bơ mặn để mà cho tăng thêm hương vị của cái bánh ấy. Cái bánh khi mà ăn vào mà nó có chút mặn mặn bên trong ấy thì nó sẽ ngon cực kỳ luôn đấy.
Giờ thì chúng ta sẽ tiến hành cán phần bột này nào. Nếu trong quá trình cán mà mọi người thấy cái hiện tượng như kiểu chúng ta cán ra xong bột nó bị co lại như thế này thì có lẽ là lúc này sợi gluten của chúng ta nó đang bị căng thẳng quá mức ấy. Mọi người có thể cho nó nghỉ 15 phút để mà cho sợi gluten này nó thư giãn hơn một chút, thì tí nữa khi mà chúng ta cán ra thì nó sẽ không bị co lại nữa đâu nha. Còn về cách gói thì về cơ bản nó y xì như là cách gói một cái bánh bao ấy. Mọi người cứ cho phần nhân vào và sau đó thì bọc kín hết sức có thể để mà không bị trào nhân ra ngoài. Và có một mẹo khi mà mình làm bánh bao đó là khi chúng ta bôi một chút sữa và sau đó thì lăn cái phần mép bị hở ra ấy, thì những cái phần mép này nó sẽ tự động siết chặt lại với nhau hơn. Chúng ta sẽ cần ủ nó thêm một lần nữa cho đến khi cái bột này nở gấp đôi, tầm khoảng 30 đến 40 phút nha. Trong thời gian chờ đợi thì chúng ta sẽ tiến hành làm cái lớp vỏ của Papa Roti nha. Về cơ bản cái lớp vỏ này thì nó sẽ gần như là một dạng bánh quy cơ mà nó lỏng hơn một chút. Thế nên công việc của chúng ta làm thì cũng khá đơn giản đấy. Chúng ta chỉ cần trộn hết tất cả các nguyên liệu lại với nhau cho đến khi nó ra được một cái khối sệt sệt như thế này là được. Ở bước này thì mọi người nhớ trộn kỹ một chút để mà cho chúng ta không có những cái cặn bột mì nó còn sót lại nha. Cho phần bơ của chúng ta thì chúng ta sẽ tiếp tục phải dùng một cái bơ có hàm lượng chất béo cao này để mà vị ngon hơn. Cũng như là cái bơ này thì sẽ phải mềm ở nhiệt độ phòng, hoặc nếu chẳng may ấy, mà nó vẫn còn hơi cứng một chút thì không sao đâu. Cứ trộn tiếp thôi cho đến khi bơ hoàn toàn tan chảy ra như thế này là được á. Cái hỗn hợp cuối cùng thì nó sẽ hơi sệt sệt cơ mà nó không chảy nhanh quá mức nha. Và đây là phần bột của chúng ta sau thời gian nghỉ ngơi thì nó đã to hơn một chút rồi ấy. Mọi người sẽ kiểm tra một lần nữa để mà xem có những cái mép nào nó có bị trào ra không. Và sau đó thì mình cho hết tất cả phần kem vừa rồi vào một cái túi bắt kem. Mọi người sẽ cần phun cái phần kem này cho đến khi ngập khoảng nửa bánh nha. Lưu ý là chúng ta không nên cho quá là nhiều ấy, bởi vì tí nữa khi mà chúng ta cho vào lò nướng cũng như là lò hấp ấy thì cái phần này nó sẽ chảy xuống và nó sẽ tự động dàn phủ hết tất cả phần bánh. Còn nếu chúng ta cho nhiều quá mức ngay từ đầu ấy thì nó sẽ bị chảy ra bên ngoài lênh láng ấy, thì nó sẽ không đẹp lắm đâu. Cho phiên bản lò nướng thì chúng ta sẽ cần nướng bánh trong 180 độ C trong vòng 18 phút. Còn đối với phiên bản hấp thì mình sẽ làm một cái là bọc giấy nến như thế này, một cái thì mình sẽ hấp trực tiếp luôn như kiểu hấp bánh bao á. Khi mà nước vừa mới sôi thì mình sẽ cho hết tất cả phần bánh này vô một cái xưởng hấp. Cho công thức của ngày hôm nay thì chúng ta sẽ hấp trong vòng 18 phút ở lửa cao trung bình nha. Và đây là phần bánh của mình sau một thời gian nướng. Trời ơi, cái mùi của Papa Roti nó ngập tràn hết cả căn phòng ấy. Cái mùi thơm nồng nàn mỗi khi mà chúng ta đi qua cái phố Lương Văn Can ấy. Trời ơi, thơm dã man luôn ạ. Bánh mình thì cũng rất là xinh luôn, dù nó hơi méo méo chút. Đây là phần bánh của mình sau khi ăn hấp. Nhìn này, nhìn nó cũng nở hết ra và y xì như là một cái bánh mì đúng không? Tất nhiên là bởi vì chúng ta đang hấp bánh này, thế nên cái phần vỏ của nó thì sẽ không được giòn như là so với phiên bản nướng đâu. Tuy nhiên thì chúng ta có thể giải quyết cái vấn đề này một cách rất là nhanh gọn, bởi vì sau khi mà mình cho bánh nghỉ một thời gian như thế này thì mình sẽ cho nó lại lên chảo và sau đó thì nướng mỗi mặt trong khoảng 5 phút ở lửa thấp nhất nha. Đầu tiên thì mình đã nướng ở lửa cao ấy thì nó chảy đen xì như thế này. Cơ mà nếu mọi người nướng ở lửa thấp nhất ấy thì cái bánh của chúng ta sẽ bắt đầu giòn lại thật đấy. Bởi vì dù gì nó cũng chỉ là bánh quy ý, thế nên khi mà chúng ta nướng nó sẽ khô lại và nó sẽ giòn hơn á. Tên đây là chiếc bánh ngày hôm nay của chúng ta. Bởi vì cái phần âm thanh nó hơi bị lỗi một chút, thế nên mọi người không nghe được cái tiếng giòn của bánh thôi cơ mà ngon thật sự ý. Công bằng mà nói thì phần bánh hấp ấy nó sẽ không nở cao và cũng như nó không mềm xốp được như so với cả bánh nướng. Cơ mà bánh hấp thì mình lại thấy có một cái ưu điểm rất là cao hơn, đó là nó sẽ dai hơn rất là nhiều luôn ấy. Ăn nó sẽ rất là dai, kiểu nó vẫn rất là mềm ấy, thế nên ăn nó cực kỳ sướng luôn ấy. Còn phần bánh nướng thì không còn gì để bàn cãi rồi. Cái lớp vỏ cà phê bên ngoài nó giòn nhẹ và bên trong thì nó vẫn dai và nó mềm ấy. Wow, thật là một combo quá là tuyệt vời luôn. Cảm ơn mọi người vì đã xem tiếp ở đây nha. Nếu như mọi người thấy thích video này hãy like, đăng ký cho kênh của mình và bình luận một cái gì đó bên dưới cho mình biết nha.